Xin chào 500 anh em nha. Thì hân hạnh em quay trở lại với channel của mình. Thì các bạn thấy trên tay mình là khẩu lục bay thốn và khẩu đấy, bay thốn là để bắn cái thốn, và khẩu gatling gun, không gold nhưng mà nó cũng là gatling gun sắt đấy, gatling gun sắt. Khẩu này mà bắn sẽ bán vụ này ối tiền đấy các bạn ạ, không phải vừa đâu. Thì nó không phải là gold nhưng mà bắn nó cũng rất là phê, đạn còn chuẩn nữa chứ, bắn không giật các bạn ạ. Đam nên thì cũng bình thường, nhưng mà với số lượng đạn này thì đam bình thường hay ít thì nó cũng là free cân hết, đừng phải đâu giống đâu đùa nhau này khói đùa nhau. Tinh tôm. Ui, no zombie có tưởng zombie đơ cơ, tốt vậy. Phê hero này, mày thấy à? Rồi ý rồi một phát rồi, hai phát tên nữa zombie. Chú kỳ vào đấy, vào đấy, anh cân hết rồi không. Chú kỳ vào đấy, giỏi vào đấy, ngon nào rô, in luôn, một cân tem luôn. Rồi tiếp theo nào sơi, làm hero chém 9 kill được đấy. Đồng vào kia này đi này khói này, để mình vào cây bạn ơi. Đấy có thật nhỉ, cái sáu nào nó rũi cô trong vai đấy mình dễ đại tâm sáu là bảo kê con hết. Ôi trời ơi, đận thấy đạn xong mà đùa nhau. Ui ta bù hết vào đây giờ mẹ đi ta. Ui đừng này thì vào đây dễ mà đòn rồi này vào đây, hai đứa bảo kê hết. Ui vai không chết được con nào kìa. Rồi anh có thể làm gì là kỳ tích không? Anh được 1 kill rồi, 2 kill rồi. Chỉ được 2 kill thì anh đã từ trần. Một phút tưởng niệm cho anh được trao huân chương người sống sót cuối cùng. Nhưng cũng không làm nên được kỳ tích gì cả. Làm gì thì bắt tổ bóng khói chứ đã. Rồi xong mà đâu thì ra đây đúng cùng những cái anh em đấy. Con zombie nó đang bị thế gọng kìm đấy, thông từ dưới thông lên. Ôi mất công mình xuống gần hết một băng mà không được ăn con đấy à. Rồi hết rồi, anh cần hết. Ố đúng là còn 13 kia. Rồi phê hero hết chứ này, để không vào đây phải để bị đẩy rồi. Ố không có hero kia đâu mà cái tem à, vào đây. Thời gian còn nhiều thế này thì nam ăn gì. Vào đây mau thôi, không chém được một con hero nào này. Nó cào hết soạt vỡ mồm ngu người. Rồi con hàng đơ không đơ hình như này mới thôi bạn á.
rồi, được đấy. Chỉ thích mới vào phòng đã có zone bay bắn thì phê phải biết. Đó, làm nào. Bọn nó hung hãn quá. Ui trời ơi, thấy chưa? Ui tá. Ôi thôi. À, mày bỏ anh em mà chạy à? Này bà sáng. Ố. Trời, chồng mông mà cơ hội bị nó thông cho. Mọi người. Trời, có lẽ nào anh xuất quỷ. Gia đình tin tưởng mày. Tao tin tưởng mày. Bố mày cũng tin tưởng mày. Cố lên anh ơi. Anh cần đem đi một huy chương bạc. Anh sẽ làm gì? Gia đình tin tưởng mày. Ta tin vào mày. Bạn bè tin tưởng mày. Cố lên. Cố lên đừng chết nè. Rồi y tá. Tá đâu. Ủa tá chết chưa? Rồi xong. Cố lên nào anh em ơi. Ủa mới có 6 phút à? Thì cái clip này mình làm hơi ngắn đi các bạn nhé. Hoặc là mình sẽ làm batch 2. Tại vì mình không thể làm liên tục được. Tại vì YouTube người ta không cho đăng video dài quá 15 phút. Ôi thì bóng, rồi thì ăn kho sinh hóa. Cho nên mình có thể mình sẽ làm batch 2. Batch 2 hoặc là chỉ batch 1 thôi. Để batch 1 mình thấy ngắn quá. Có 7 phút. Bình thường tầm này mình phải làm 10 mấy phút rồi đấy. Rồi. Đấy rồi. Ngã rồi. Con này thế nào thì nào chết các bạn coi. Mình mà ra tay thì nào con này cũng chết này. Úi trời ơi, AK-47 rồi anh đứng như một vị thần vậy. Mình cứ tưởng nó phải cầm khẩu gì mà nó sấy kinh thế cơ. Không đi được. Nó sấy không đi được mà các bạn. Giá của mình là con y tá là thằng này. Chết rồi đấy. À, mà ham cô bảo kìa. Ôi sao mày chưa hết đạn? 176 biết. Đang tiến hóa đấy, em không muốn về chợ gặp ông bà không phải đâu. Ui hero. Đừng. What the fuck? What the what? Anh bình tĩnh, anh bình tĩnh. Chớ manh động là em nó xử đẹp anh ấy. Anh bình tĩnh, anh cứ bình tĩnh. Rồi hai hero, bình tĩnh. Anh cứ bình tĩnh, không này em xử đẹp anh ấy. Rồi ok. Nào, em đưa em gì hả kia? Đâu? Ủa, con thằng hero đảo hơn đang nạc này. Đảo như đang nạc ấy. Này anh đang nạc thì em cũng tráng trứng 1 kill. Rồi. Mình xin ra các lại batch 1 ở đây. Ok. Bye bye.